Hello, chào mừng mọi người trở lại với channel của mình. Hôm nay mình sẽ chơi tiếp tựa game Sherlock Holmes, tội ác và trừng phạt ha. Punishment. Nào, let's go. Rồi, hôm trước mình vẫn chưa xong được cái case đầu tiên nữa ha, The Fate of Black Peter, Peter đen. Rồi, bữa trước mình đã chơi đến cái đoạn khám phá được cái thuốc. Nhưng mà cái trong đó nó không phải là của ông Peter thì rốt cuộc nó là của ai? Tobacco box. Không phải của Peter, ông này không có hút thuốc. Không hút thuốc. Thì rốt cuộc là cái thuốc đó là của ai? It seems that the garden was well maintained. Have you finished inspecting the crime scene? Mr. Holmes? Phải thật, nó vẫn chưa xong được cái khu này. Thì là vẫn còn cái gì ở đây nữa hả? Có dữ vậy. Blood, bể máu. JHN are probably the initials of the owner of this notebook. The pattern of the blood stain indicates that the notebook was not lying on the floor prior to the crime, but it was dropped into the pool of blood after the death of Peter Carey. Giờ cái này nó không có máu bắn lên. Nếu mà nó nằm ở dưới sẵn rồi thì máu nó sẽ bắn lên đây. Còn không, nó chỉ có một góc máu ở đây thôi, nghĩa là nó rớt vào một máu sau cái chết của ông này. Mình có cái nút nào để mở ra đọc không? Mẹ giờ mới cho mở nè. Đậu phóng khó vậy. These abbreviations mean something, but what? Ở đây có những cái gì vậy ba? Đó rồi. Trong đây có những cái chữ viết tắt hả? GHN nè. Wow. KKCO LWCQN RNO. Đi kèm theo là một nùi mấy cái số nữa. Số này giờ cũng không biết là của ai. B là cái gì? Má, bắt đầu suy luận rồi hả? Làm sao? Non-smoker, no gardener, hooking to the wall. Cộng là cái gì? Black. Vẽ một cái bức tranh cụ thể của cái tội ác. Make an ambush. Never must be made tonight. Receive the break. Someone was here yesterday. They attempted to force the door to gain entry. Organize an ambush. Ambush là cái gì? Ambush nghĩa là dạng như là dụ tụi nó vô hả ta? Một cuộc phục kích. Nhưng mà hồi nãy mình chưa kịp hiểu cái game hồi nãy nữa. Chữ B đúng không? Make an ambush. Blue. No gardener. Bây giờ mình phải bấm vô cái nào? Mission box. No gardener. To the wall. Non-smoker. Picking at them. Không có hiểu được cái đoạn này là chơi kiểu gì. Make an ambush.
Wow. Giờ phải mở một cuộc phục kích, tại vì cái thằng nó sẽ quay lại, nó lấy cuốn sổ đúng không? Nói chuyện với ông này thử. Well, Mr. Holmes, what do you think? I think that we are lucky, And why is that? because of last night's attempted break-in. Oh, you've lost me. It is very probable that whoever came here hoped to find the door open. They tried to force it with a knife blade, but they failed. What will they do? Why, return tonight, when they will be better prepared. Aha! So what do you propose? We shall remain on the outside, near the window, where we stand the best chance of catching sight of our visitor. Well, gentlemen, ready your pistols. We have a long night ahead of us. Wow. Plot twist. Vậy là bây giờ phải chờ đến tối rồi xong rồi phục kích ở đây hả? Nhưng mà bây giờ mình phải... We need to find a good place for an ambush. Perhaps behind Carey's cabin, near the window. Behind Carey. What? This window is locked from the inside. I do not see any attempt at a break-in. Cửa sổ bị khóa bên trong, không có... Behind the cabin là nấp đằng sau nào? This looks like the perfect hiding place. Núp ở đây. Hai người núp mà. Tục phải. Bây giờ mà thằng đó nó quay lại là nó sẽ đem theo cái đồ một phá khóa. Tối quá không thấy. There's someone there. I'm gonna collar him. I'll be right behind you. Police! Hold it right there. Complete rồi. Giờ làm gì ta? Ủa? Bắt được chưa? All right, my fine fellow. Who are you and what are you doing here? Thằng này chân sao You're to được? detectives, I suppose. You imagine that I'm connected with the death of Captain Carey. I assure you I'm innocent. Innocent? And what are you doing in his cabin? Shall I tell you? You came to retrieve what you had lost after killing Peter Carey, but we were here, waiting for you. What is your name? John Hopley Nelligan. Ô, But JHN nè. I didn't. Do you deny that you came here yesterday? No, but I. Yes, it's just that I couldn't. I'm tired of this. Off we go to the yard. Tomorrow, I'll see that you're put in front of the judge. What? But you can't. I'm not. It's a terrible mistake. Enough. Mà You ông can này đâu có ác explain đâu all of ta. that to the judge. You're coming with me to the yard. But In light of recent events, it seems evident that your coming here was unnecessary. All the same, I'm very grateful to you, Mr. Holmes. You are welcome, Inspector, but please don't be too hard on our young fellow. I would like to question him tomorrow morning. Vậy phỏng vấn nó vào buổi sáng mai nữa. Rồi bây giờ đi đến sở cảnh sát Scotland Yard. Investigate. Xong một nùi này rồi. Giờ đến Scotland Yard để phỏng vấn thôi. Chất vậy. Rồi mình vô. Giờ đến đâu để kiếm thằng đó nè. Phải hỏi mấy người này quá. Good morning, Mr. Holmes. Can I help you? Good morning, Constable. I would like to speak to the fellow who was arrested at Woodman's Lee last night. Ah, the young man. He's waiting in the interrogation room. You can go straight through. His belongings are held in the evidence room. Thank you. Vô phỏng vấn cái thằng kia.
Thằng đó chắc có ẩn tình gì phía sau chứ. Chứ cái mặt nó hiền mà. Ủa? These are the suspect's belongings. À, những cái bằng chứng hôm qua. The notebook that we found on Peter Carey's cabin floor. These abbreviations. Mấy cái này. A handkerchief with the initials JHN. À, đây là những cái bằng chứng mà tịch thu được từ cái thằng đó đúng không? Có một cái chữ From Dawson, R. Dawson to my friend or partner 1883. And partner 1883. From R. Dawson. To my friend Dawson. I've seen this name before. Perhaps my archive holds the answer. Dawson, ông thấy cái tên Dawson này rồi hả? Ở đâu ta? A handkerchief. A pocket knife. Ồ, cái con dao này là của thằng đó hả? These are the suspect's belongings. Rồi, ở đây. Dawson, just as she. R. Dawson. Con dao. R. Dawson thì... mình gặp cái tên này chưa ta? Không có nhớ. R. Dawson. Nếu trong cái cuốn sổ nó có chữ RD hay gì không? R. Dawson. Không có ha. Just as she. Never. Up. Murder Peter Carey. John Hubley Nelligan. Giờ phải vô hỏi cung thằng đó. Nhưng mà giờ cái nhẫn này là ý là sao ta? Dialogue with State Acid. Tìm lại cái dialogue hả? Hội thoại. Này là lúc buổi tối đúng không? Buổi tối chắc đâu có đề cập tới. Ông nghe được cái tên R. Dawson đâu ta? Mình nhớ hôm qua tập trước mình chơi mình đâu đã nghe tới ai nhắc tới R. Dawson đâu. À, cái khúc đầu luôn có nhắc tới R. Dawson. Nó là một cái công ty gì đó. Nó là một công ty gì á. Investigation. Forest Brown, Peter Bond. Không có hả ta? Đây nè, cái lúc mà mình nghe tới cái đoạn này nó có một đống cái danh từ nhưng mà không có đề cập tới, không có đề cập được tới cái chữ R. Dawson đó. Không có nhắc. Không có thấy cái R. Dawson ha. Vậy thì ở đây nó còn một cái dấu đó, nó ý là nó muốn mình làm gì? Just as she. PT không có phải R. Dawson à. Không. Biết rồi. Estimate Nelligan belonging completed. Này. Rồi bây giờ chắc mình phải vào hỏi cung cái thằng đó ha. Nhưng mà nó đang ở phòng nào? Đây chăng? Không phải quá. Locked. Không phải. Mr. Holmes? Phải luôn. Đây hả? Đây. John Nelligan. GHN. Notebook. Does this notebook belong to you?
Yes. But where did you find it? I did not know... I thought I'd lost it at the hotel. What do these abbreviations mean? Oh, no. I beg you, I can't. If I told you, it would only make things worse. But I will find out eventually, Mr. Nelligan. Nelligan. Nó không có chịu nói cho ông biết là mấy cái notebook đó thì nó mấy cái chữ viết tắt ở trong đó nó có ý nghĩa gì. The sea knife was found near Carey's body. Tell me, Mr. Nelligan, did Mr. Carey try to defend himself or to attack you with it? I don't know. I didn't kill anyone. Hơi dụ nó nói mà nó cũng The police seized this valuable ring from you. Whose is it? I didn't steal it from anyone. It has always belonged to me. Hồi nãy trên cái nhẫn nó có chữ gì à? R đo xanh. The ring's date of engraving is many years ago. You would have been a child then, hardly in any position to receive such an item from a partner. Vậy là cái nhẫn nó không phải của nó mà là của người khác. Giờ phải khám nghiệm nè. Suy luận. Nón. Gì vậy? Mới sáng lên. Expensive fabric. Một cái dạng sợi vải mắc tiền đúng không? Đây. Colors là gì vậy? Colors. Cục chai, tay chai. Ca sẹo. Short sleeve. Lông ngắn hả? Chỗ tay này nhiều thứ khám xét quá vậy. Nút button. Nút áo quần. Bánh vá hả? Cái sợi vải thì mất tiền nhưng mà cái áo thì nó bị rờn rách. Cappy cap, cái nón mũ Cappy này ha. Ồ, này là cái cục neck. So, Mr. Nelligan, who is the true owner of the ring? The ring is mine. Leather jacket đúng không? Cái nhẫn đó của bố nó. No, Mr. Nelligan. I believe that the ring had belonged to your father. Oh, but how do you know? The jacket you are wearing is made of an expensive fabric that only a man of exceptional wealth could afford. You do not seem to me to be a rich man, Mr. Nelligan. Cái áo đó là của người đắt Furthermore, tiền. the garment is ill-fitting. It is quite clear that it belonged to someone else, most probably your father. With your father gone and taking with him the family's wealth, as a little boy you had to find yourself a manual job, and it was most probably cleaning fish. You cut your hands often while working. I can tell from the scars. I'm speechless, Mr. Holmes. It all happened exactly as you said. Trên tay nó có mấy vết chai và mấy vết sẹo. Well, I will see you soon, young man. Please, let me go. I'm innocent. Mày vô tội không? Giờ phải search archive nữa hả? Rồi, đã có thêm hồ sơ của John Nelligan, 19 tuổi. Rồi, là nhiệm vụ nó làm cá.
Nhưng mà ổng cũng nói cái thể chất của con này yếu nè, nhiều khi là đâu không có đánh lại nhau lại với cái ông này. Thể chất yếu đâu có làm nổi cái chuyện này. Rồi, John Nelligan này có vẻ là không phải là một cái thằng trộm. Thì cái nhiệm vụ của nó ở trong cái vụ này là gì? B hả? Pin to the wall. Này là làm gì mình không hiểu nha. Cái mục cái gì vậy? Gì vậy? Toàn nói đại không à? Nó chiếu nhanh quá mình không có kịp hiểu là nó cái chuyện gì vừa xảy ra. Lần trước cũng vậy, lần này cũng vậy. Retrieve in the notebook. Rồi cái cuộc đột nhập thì được tạo ra để cướp lại cái cuốn sổ nằm trong cái vũng máu. Rồi, điều này chứng minh tội lỗi của người làm ra những cái chuyện đó. Thì sao? Dấu cộng này là cái gì? Giờ phải kết hợp hai cái dữ kiện với nhau hay sao? Kết hợp những cái dữ kiện với nhau để suy luận. Task experiment, còn một cái cuộc điều tra nữa hả? Chắc còn phải tìm hiểu một cái người nào đó mà chúng ta còn phải tìm hiểu coi một cái người mà không có kỹ năng và không có được huấn luyện thì có thể sử dụng một cái cái lao đâm cá voi á mà đủ kỹ năng để giết một cái thằng để găm một cái khác. I need to stage a reconstruction. I'm sure that Watson would be happy to oblige. Mẹ, bây giờ phải đi về kiếm Watson rồi. That's full. Watson will be. Một cái cuộc điều tra về cái sự đâm cá voi hả? Nó là nhằn dữ ha. Quán là nhằn phết. Tưởng đâu vụ đầu nó cho đơn giản chút chứ. Giờ về lại kiếm Watson hả? Một bên gì đó, một bên cây. Giờ mình đang có task rồi đúng không? Đâu có làm gì được nữa. Missing thing box. Thing to the wall. Mấy cái này không có kết hợp được gì hết đúng không? Rồi, tới nhà. Nhà đẹp dữ vậy. Mèo. Chó. Brave Toby. The best nose in the British Empire. Em đồ họa đẹp ghê. A spot of whaling, Watson. Would you care to take part? Are you serious? No, but we do need to clarify what happened on the night of Black Peter's murder. A reenactment, then? Is something bothering you? The sailor's knife, Watson. Why was it on the floor? Peter Carey attempted to defend himself? It is possible. But if that is the case, then it alters many things. I don't quite follow you. Tell me, my friend, what is the animal closest to man, morphologically, I mean?
Ah, I see what you're getting at, Holmes. You asked me that once before, on the Ripper case, I believe. Do you want to slit some more pigs' throats? No. Thank goodness for that. I wish to impale one with a harpoon. Wonderful. Watson, let us pay a visit to our butcher friend in Whitechapel. We require the carcass of a well-fed pig. And the harpoon? One of the harpoons on the wall of Black Peter's cabin should do quite nicely. Giờ phải đi điều tra, đi tới gặp cái thằng cha đồ tể gì đó để điều tra. Whitechapel Butcher. I need to take a harpoon with me. Ủa, bây giờ phải lấy con dao đâm cá voi hả? Giờ phải quay lại chỗ cái Woodmanly hả? Thằng nhằn phết nha. Harpoon Ruin Experiment. Rồi, giờ phải đi lấy một cái dao đâm cá voi đó trước. Phải lấy. Lấy cây. That should do it. Now I am ready for the experiment. Good. Giờ đi qua điều tra. Không biết Watson có trên xe chưa ta? Continue. Wow. Chỗ này chỗ lò mổ heo à? Well, here we are in the preparation room. I can't say that I like the smell of it much. What do you intend to do? To indulge myself in a little experiment. The challenge of lancing a pig's carcass with a heavy harpoon. A little experiment? Stand Tập. aside, Watson. This might be dangerous. I am not well Ông tập chứ không practiced phải là in ông đi this hỏi ai hết. exercise. Yes. Mình đọc tiếng Anh gào á. Ông tập thử coi là Holmes, quăng. you should aim for the mark in order to perform the most reliable test. Ông tập thử coi có ném con dao này mà găm được người vào trong cái tường không? Oh, great. What? How? Holmes, you should try to aim better. The harpoon has struck the body, but with insufficient strength to pierce it straight through. Giờ đâu có đủ đúng không? Quăng như thế nào nó mới... The harpoon has struck the body, but with insufficient strength to pierce it straight through. Ủa gì là được rồi, gì nữa? Là sao ta không hiểu? Em khó cá, nó cứ dịch lên dịch xuống vậy. Xuyên qua được luôn kìa. The harpoon... Xuyên qua luôn kìa. Được chưa? This is the best possible result that I could get. Do you see, Watson? Throwing a harpoon and pinning a man to a wall requires either exceptional strength and training or diabolical luck. If it was luck, then it was a chance in 1,000 that night. Well, yes. Let us leave now. All right. But before we go, I suppose I'll have to pay for all these carcasses you've happily mangled. Very well, but please hurry. Of course. Ý là một cái người nào mà không có kinh nghiệm á là không có ném được cái con dao mà xuyên qua cái ông đó như vậy. Nè, như ông này là nãy giờ ông ném mấy lần á nó mới trúng. Thành ra là chỉ một phát trúng luôn là cái người đó phải là người có kinh nghiệm. Này làm gì nữa vậy? Nãy chưa kịp.
rời khỏi đây là chắc là về lại nhà hả? Có điều tra gì nữa không? Trend requirement. Carry non-smoker pin to the wall. Đây nè. Lucky draw. Remote possibility. Nếu mà một người mà không có kinh nghiệm, không được huấn luyện thì phải rất là may mắn. Một cái cú ném rất là may mắn. Vậy chọn cái này hợp lý hơn nè. Phải mạnh. Một người mạnh là có kỹ năng. Hoặc là hai người phối hợp. Không, mình nghĩ là người đó chắc là phải có liên quan tới cái ông kia. Như là hết cá để suy luận là sao. Mà Good gracious, you caught someone. At least now you have a suspect. rồi bây giờ phải làm gì nữa? Nhiệm vụ tiếp theo là gì? Về giờ chắc phải quay về Scotland Yard chứ hả? Chứ về phòng này có được mẹ gì đâu. Này Watson room rồi. Phải quay về Scotland Yard để... Ủa, cửa nào ra ta? Chứ đâu có về đây chi đâu ta? Đi. À, cái này hình như là cũng hết cái để suy luận một cái trên ông cơ. Không có kết hợp được những cái dữ kiện được với nhau nữa. Qua bên đây hỏi lại ông gọi là thẩm vấn lại quỷ đó đó. Ông kiểu đi điều tra trong ngày không ạ? What am I doing here? I've done nothing wrong. Ủa? Không có được nói chuyện với nó nữa hả? Giờ phải làm gì ta? Mấy cái vũ khí hồi nãy nó để đâu ta? Đây đúng không? These are the suspect's belongings. A handkerchief. A handkerchief. These abbreviations mean something, but what? Bây giờ phải làm gì nữa? Chưa hiểu phải làm gì nữa. John Nelligan. Còn cái này nè, search ICV là cái search cái gì nè? Chưa hiểu cái chỗ search ở cái acid đó là cái gì? Hình như là kiểm tra những cái đoạn hội thoại mà cái đó tên đấy mình thấy quen đúng không? Không biết là đã đọc ở đâu. Nếu mà trong cái đoạn hội thoại phải gì trong đoạn hội thoại hả? Ghê vậy, khó vậy luôn hả? Nó chỉ ngay cái đoạn đầu vậy thôi. Có nói gì đó về cái Dawson, Scandinavia, Woodmanly. Giờ phải làm gì nữa? At your service, Mr. Holmes. Bit of strength. Driving notebook.
chưa hiểu là phải làm gì tiếp. Vẫn cần bằng chứng đúng không? These foot Vẫn còn y nguyên ở đó, nó không có suy xuyển gì hết. Ủa, xác bây giờ đi rồi à? The Sea Unicorn. She was the ship that Peter Carey commanded. Vẫn vậy thì mình cái vụ án nó diễn ra rồi thì quay lại nó cũng đâu có hiện ra được cái gì mới đúng không? Who could do such a thing? My poor husband. Nhiều lắm, giờ phải làm gì nữa nè. Đã có được hai cái dữ kiện này rồi. Mấy cái này thì nó không có suy luận được gì nữa. Ở bên đây Fish of Strength. Phải cần hai người. True thì không đúng rồi. Phải lấy cái này rồi. Thì phải cần phải làm gì nữa ta? Policeman. Mr. Holmes? These are the suspects' belongings. Cái này thì cũng không có cầm lên để These are khám bri- nghiệm these được. are bri- A handkerchief. A Shit, có dữ rồi nè. Còn thiếu gì nữa ta? locked. Ủa, con đường đi xuống nữa hả? Vô gặp ông... Ông này phòng gì đấy? Khám nghiệm tử thi à? Ủa mình chưa hiểu tại sao tự nhiên nó không có hướng dẫn gì thêm ta. Cái đoạn hội thoại cuối cùng là nó nói nè, nếu mà may mắn thì cần phải có một cái kỹ năng mà chỉ có tỷ lệ 1/1000 là đâm trúng thôi. Chờ chí sách John Nelligan. Vậy là phải tới thẩm vấn thằng John Nelligan chứ hả? Đây tự nhiên nó cho mình xuống cái phòng này để làm gì ta? Phòng này giống như cái phòng khám nghiệm tử thi. Bên đây là khóa đúng không? À không. What am I doing here? I've done nothing wrong. What am I doing? Giờ vẫn đang kẹt ngay chỗ cái nhẫn này, nó vẫn còn cần search in acid gì nè. Sao ta? Hiểu. Search in acid. Không lẽ phải về nhà rồi search ở trong cái bộ dữ kiện ở trong nhà. Đo sinh. Vậy là từ một cái người bạn. Vậy là về search ở trong cái bộ tài liệu của Holmes á, đúng không? Ông này ông hay có mấy cái bộ tài liệu mà nó liên quan tới những vụ án lắm. Gì chứ cái ông này thì ông giữ mấy cái đó nhiều lắm. Coi đọc truyện á, đọc truyện thấy ông tìm gì cũng có.
theo cái tủ sách nằm bên đây. Search for Dawson nè. Fuck. Cái gì vậy hả? Giờ sao? Dawson. That is not the one I need. That is not the one I need. That is not... That is not the... Economic, technology, history chứ không phải. Medicine, botany, nicotine, tabacum, đúng không? That is not the one I need. Tabacum là cái gì? Nicotine. Mình thấy nicotine mình tưởng nó liên quan đến thuốc lá. That is not the one I... Plant hormone, medicinal herb. That is not the one I need. Mẹ là cái nào ta? Medicine, cocaine. That is not the one I need. Body chem. Body chem. That is not. History. Production. Technology. Nikola Tesla Edison. The best typewriter in the future. Why not dynamite? Urban. Global economy. Art and architecture. Newspaper. Dawson and Nelligan. Bankrupt. Một cái tờ báo. Dawson and Nelligan. Một cái quỹ đã bị gọi là phá sản hả? Nelligan thì biến mất. Giờ Nelligan là nhiều khi tên của ông bố rồi. Tên của ông bố đó. Rồi cái công ty này, cái quỹ đầu tư Dawson và Nelligan. Rồi, có trụ sở Cornwall đã được xác nhận là đã bị phá sản do sự mất mát lớn, những khoản nợ. Rồi, đây là cái đây là ngân hàng đúng không hả? Một cái ngân hàng lớn thứ 23 ở Anh Quốc. Wow. Joshua Nelligan, một trong những người làm ở đây, đã mất tích một cách bí ẩn. Lần cuối cùng là được nhìn thấy trên đường trốn thoát đến Na Uy. Nelligan đã được truy nã bởi cảnh sát. Here it is. Now I begin to understand that young man's story, but I am still unclear as to what connects him with the murder. It is time to ask him. Giờ đi qua hỏi thằng Nelligan bankrupt. Shit. Phức tạp thế. Không phải là nó thẳng đuột mà nó bắt mình chạy lòng vòng lằng nhằng thế. Có gì lộn gì thêm không ta? Picking at đó nè. Rồi, quay lại có làn da rồi. Dawson Nelligan. I have heard the story of Dawson and Nelligan, the West Country bankers. Yes. Joshua Nelligan was my father. I am aware that it had a bad ending. When the bank failed, it ruined half the families of Cornwall, whereupon Joshua Nelligan disappeared. My father was under extraordinary pressure. Dawson had retired. I was only 10 years of age at the time, but it was still old enough to feel the shame that befell our family. My father was convinced that he could pay off all his debts if the creditors gave him time. He set sail for Hammerfest in Norway in his small yacht, just a few days before an arrest warrant was issued. He left my mother a list of the securities he was taking. No word was ever heard from him again. We believe that his vessel went down, taking with it everyone and everything on board. Thank you for the story, Mr. Nelligan. At last, we are making some progress. Interesting. Joshua Nelligan and Peter Carey were both at sea in Norway. There is definitely some connection between Peter Carey and Joshua Nelligan's disappearance.
Vậy là cái ông Joshua Nelligan ông trốn tới Na Uy, xong rồi cả hai người cùng ông đó và ông Peter Carey quen nhau ở trên cái vùng biển đó. Shiplock. Giờ phải đi tới kia đọc cái Shiplock tới đó để tìm hiểu thêm thông tin về ông Joshua Nelligan nữa đúng không? Giờ quay lại cái Woodmanly. Chắc chưa mở được thêm clue nào đâu hả? Thì nhiều khả năng là ông Joshua đó chính là hung thủ. Quay lại đọc cái Shiplock. Gọi là cái gì? Hải ký hả? Hải trình. 1883. That's the one I need. This is the crew list of the Sea Unicorn. Đây là cái danh sách những cái thủy thủ trên tàu. This is the crew list of the Sea Unicorn. Như là có Peter Carey làm chủ cái tàu. Thử có ông kia mới nãy tên gì quên mẹ rồi. Nelligan, Joshua Nelligan, Joseph Walker. Không có. Log notes for June. Nothing unusual. Không có gì đặc biệt đúng không? Log notes for July. August. Log notes for August. These pages have been torn away. Oh shit. Bị xé đi rồi hả? Canadian Pacific Railway, CPR. A torn piece from a bond certificate. I have seen this abbreviation somewhere very recently. There are three CPR. ways of discovering what happened in August of 1883 aboard the Sea Unicorn. The first two of these will require speaking with a dead man. The last would be to locate vital witnesses, the sailors involved in this whale hunt campaign. Tại sao? Phải điều tra tiếp đúng không? Tắt Picking Ziplock. Cái trang của tháng 8 này đã bị xé mất rồi. Hung thủ xé hả ta? I use a piece of stock exchange. Một cái chứng nhận gì đó hả? Của công ty đường sắt Canada, Thái Bình Dương. Nhiệm vụ tiếp theo là Wicking Mine. Have to find the crew. Wicking là ai? Baker Street. Wicking. Giờ phải đến đường Baker hả? Wicking là cái gì vậy? Wicking là cái đội thám tử nhí của ổng hả? Hay là sao ta? Scotland Yard, Baker Street. Wicking là sao ta? Mở được luôn rồi nữa chứ? Chưa. Wicking là cái gì? Không có nhớ. Ở đó đọc cái kia như là những câu. Something new, Watson. I have the list of sailors who were aboard the Sea Unicorn. We shall soon learn what happened to Nelligan's father. I have only to find them. Let us hope they're still working at the harbour. I think that if you pretend you're from Scotland Yard... I doubt it, Watson. And really, I would prefer that all of this remains quiet for now. But I have another solution. I'll call in the specialist. And who might they be? The secret police division of Baker Street. And young Wiggins and his... Đúng rồi. Yes. Believe me, you'll receive more useful assistance from these little urchins than from a dozen yard detectives. Those children are everywhere. They see and hear everything, and they are cunning. All they lack is organization. I'll summon them. How will you do that? There is always a watch beneath our window. I have only to call him. Ok, chắc tầm này dài mình ngưng tại đây ha. Ở phần sau chứ mình call Wicking nè, đứng đây là kêu đường nhóc ở dưới. Đứng đâu ta? Đó, nó ngồi đó kìa. Telescope. Phải gớm vậy.
Tưởng đâu dòm được gái nha, gái gớm. Rồi ok. Thôi tập này dài rồi, mình xin tạm ngưng ở đây ha. Mong mọi người tiếp tục ủng hộ. Mình sẽ tiếp tục trở lại những tập sau. Mấy cái suy luận của ổng nè. Hình nhân nhảy múa kìa. Hình nhân nhảy múa kìa. Mình thích tập hình nhân nhảy múa lắm. Wow. Còn soi được gì không? Chuyển qua góc nhìn thứ nhất coi. Hình nhân nhảy múa kìa. Đây là một số cái liên quan tới những cái sách thực vật. Hôm nay ông nghiên cứu mấy cái thuốc dạng như cây lá ngải rồi động vật giải phẫu liên kết với nhau. Rắn nè, rắn kìa. Rắn là tập giải băng lốm đốm, đúng không? Giải băng lốm đốm. Rồi một số cái công thức vòng benzen nè. Nhện nè, chắc là cũng có liên quan tới nọc nhện đâu nè. Bản đồ châu Âu. Shit, không đi châu Âu kìa. Đây là những SMI nữa hả? My analysis table. It is useful for my work. Ok, mình tạm ngưng ở đây ha. Mong mọi người tiếp tục ủng hộ, like, share, subscribe, comment để ủng hộ channel của mình. Cảm ơn và bye bye.